các em học sinh thân mến, hôm nay chúng ta sẽ làm một cái đề thi thử của Bộ Giáo dục và Đào tạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023. Đề thi môn toán thời lượng 90 phút gồm 50 câu. Và các em ạ, đây là một cái đề của Bộ mà rất là quan trọng đối với các em, bởi vì cái đề này Bộ sẽ dựa vào cái đề này thì Bộ sẽ ra cái đề chính thức. Nó cũng dựa trên cái bố cục và những cái trọng tâm nằm trong cái đề này, chỉ có là sửa số mà thôi. Cho nên cái đề này nó rất là quan trọng, và các em nào mà đã xem qua rồi cái đề này rồi và giải cái đề này rồi thì cũng cần nên xem trở lại thầy giải và để nắm ra được cái cách giải cốt lõi của cái đề này. Và các em nào mà chưa biết đến cái đề này thì các em cũng rất là nên theo dõi nó cho thật là kỹ càng, bởi vì kỳ thi quan trọng 12 năm học chúng ta sắp đến rồi. Và có một điều nữa là thầy cũng đã có nhiều kinh nghiệm rồi, thì sẽ chỉ các em là trong việc học á, nếu chúng ta đã học lý thuyết rồi, thuộc bài hết rồi, nhưng mà đến khi làm bài tập thì làm không được, hoặc là làm rất là chậm đó. Cho nên khi học lý thuyết rồi thì ta phải làm bài tập, nhưng khi làm bài tập rồi mà khi thi thì vẫn điểm thấp, là do vấn đề gì? Là do chúng ta thi, người ta làm một bài ta làm rất là nhanh, trong vòng 1-2 phút là xong. Mình làm một bài cả tiếng đồng hồ mới xong thì hiệu suất nó nằm ở đâu? Cho nên vấn đề đó, thi cử là chúng ta phải làm tốt, làm nhanh, làm hiệu quả. Mà muốn làm tốt, làm nhanh, làm hiệu quả thì chúng ta phải ôn luyện, không còn con đường nào khác hết. Cho nên các em muốn làm việc gì các em phải đặt quyết tâm lên hàng đầu, và từ đó mình sẽ đề ra cái kế hoạch để mình làm, và mình làm thật hiệu quả. Chứ còn làm mà không hiệu quả thì thôi, làm cũng như không. Rồi bây giờ mình vào vấn đề nhé các em. Bây giờ mình vào câu số 1. Trên mặt phẳng tọa độ, điểm biểu diễn số phức z bằng 7 trừ 6y có tọa độ là. Thì bài này rất dễ rồi, cho nên thầy chỉ cho thôi. X thì bằng 7, y bằng trừ 6 đây. Thì phần ảo là nằm ở y, trừ 6. Là ảo là trừ 6, nhưng mà thực là 7. Như vậy cái tọa độ, họ hỏi tọa độ như thế nào? Như vậy là 7 trừ 6. 7 trừ 6 là câu 1. 1D. 1D nha. Rồi 1D này. 1D. Qua câu số 2. Trên khoảng 0 đến cộng vô cùng, đạo hàm của hàm số y bằng logarit cơ số 3 của x. Như vậy mình đạo hàm lên. Thực ra cái đạo hàm này các em, logarit cơ số 3 của x chính là bằng log của x trên log 3. Và khi mình đạo hàm lên đó thì log x thì đạo hàm là 1 phần x. Mà log 3 này thì cái hệ số mà trong cái phép nhân này thì mình để nguyên. Cho nên nó 1 phần x log x. Thì 1 phần x log x, 1 phần x log 3 các em. 1 phần x log 3. Như vậy câu B đây. 2B. Câu số 3. Trong khoảng 0 đến cộng vô cùng, đạo hàm của hàm số y bằng x mũ pi là. Như vậy mình đã học đạo hàm của hàm đa thức rồi, hàm của y bằng x mũ n này. Nếu ta đạo hàm lên thì nó sẽ bằng n x mũ n trừ 1. Thì đây x y bằng pi, x mũ pi thì đạo hàm lên nó bằng pi x mũ pi trừ 1. Đúng chưa? Pi x mũ pi trừ 1 a 3a. Câu số 4. Tập nghiệm của bắp phương trình này là, tập nghiệm của bắp phương trình nè, 2 mũ x cộng 1 nhỏ hơn 4. 2 mũ x cộng 1 nhỏ hơn 4. Mà 4 của mình là bằng 2 mũ 2. Đây cơ số 2 là lớn hơn 1 cho nên nó đồng biến. Đồng biến thì mình cứ việc làm ghi cái mũ đó, x cộng 1 nhỏ hơn 2. Chuyển số 1 này qua là trừ 1, 2 trừ 1 là 1. Nhỏ hơn 1 có nghĩa là 1 trở về trừ vô cùng.
có nghĩa là trừ vô cùng đến 1. Câu 4D. Ta sang câu số 5 nhé các em. Cho cấp số nhân UN với U1 bằng 1 và công bội Q bằng 1/2. Giá trị của U3 bằng. Thì về cấp số nhân thì mình nhớ một điều là U2 sẽ bằng U1 nhân cho Q. U3 sẽ bằng U1 bằng U2 nhân cho Q. U4 sẽ bằng U3 nhân Q. Có nghĩa là U2 sẽ bằng U1 nhân Q thì U3 sẽ bằng U1 nhân cho Q bình. Và U4 sẽ bằng U1 nhân Q mũ 3. Thì đây người ta hỏi Q3 thì bằng U3 nè sẽ bằng U1 nhân Q mũ 2. Ta có cái mẹo là ta nói 1 cộng 2 là ra 3. Nếu mà đây cho 5 thì đây U1 nhân cho Q mũ 4. Cứ hai cái số nó cộng lại ra số bên trước là được. Như vậy U1 mình là 2, Q mình là 1/2. Bằng 2, 1/2 là 1/4. 2 đơn giản cho 4 là còn 1/2. Như vậy U3 của mình là 1/2. 1/2 là 5B. Câu số 6. Trong không gian OXYZ mặt phẳng P y cộng x cộng y cộng z cộng 1 bằng 0 có vector pháp tuyến là. Thì vector pháp tuyến đó các em. Vector pháp tuyến là cái hệ số đây A, B, C đây là gọi là vector pháp tuyến. Thì mình nhìn đây mình thấy là 1 1 1 1 1 1, này là 6 C. Câu 7. Cho hàm số y bằng ấy cộng b trên cx cộng d có đồ thị là đường cong trong hình bên. Hình bên đây các em. Tọa độ giao điểm của đồ thị hàm số đã cho và trục hành là. Như vậy trên cái trục cái hệ trục tọa độ OXY này, trục đây gọi là trục hành, trục OX gọi là trục hành, trục OY gọi là trục tung. Này, như vậy đồ thị này cắt trục hành tại đâu? Bên này thì không cắt ra, bên này cắt đây. Tại cái điểm 2 này nè, 2 này tức là 20 á. 20, như vậy là câu 7B. Rồi, 7B. Câu số 8. Tích phân đi từ -1 đến 4 của fx dx bằng 2 và tích phân đi từ -1 đến 4 của gx dx bằng 3. Hỏi tích phân đi từ -1 đến 4 của fx cộng gx dx bằng bao nhiêu? Thì đây là tích phân của một tổng sẽ bằng tổng hai tích phân. Tổng hai tích phân là ta lấy hai tích phân này cộng lại, 2 cộng 3 bằng 5, như vậy 8. 8A. Rồi, câu số 9. Đồ thị của hàm số nào dưới đây có dạng như hình cong trong hình bên? Thì các em đây nó có các đồ thị của đây thì thầy nhắc luôn. Hàm bậc 4 là nó sẽ lên xuống, hoặc là lên xuống, hoặc là xuống lên, hoặc là lên xuống. Nó không có dạng này. Còn hàm bậc 3 thì nó lên, hoặc là xuống, lên, xuống. Thì đây cái hình này là cái hình mà của hàm số phân thức các em ạ. Cho nên mình nhìn vô đây phân thức thì số B, 9B. Rồi 9B. Bây giờ câu số 10. Trong không gian OXYZ mặt cầu tâm S x bình cộng y bình cộng z bình trừ 2x trừ 4y trừ 6z cộng 1 bằng 0. Tâm của S có tọa độ là. Thì tọa độ của nó là cái chỗ này cho em, chỗ đây. Mình chia cho -2 nha, trừ 2 là ra 1 nè. Chia cho -2 ra trừ 2 nè, chia trừ 2 ra trừ 3 nè. Quên, chia cho -2 ra 1 nè, ra 2 nè. Chia trừ -2 ra 1 nè, chia trừ 2 ra 2 nè, chia trừ 2 ra 3 nè. Như vậy tâm của nó là 123, 123 là khu D, 10D. Câu số 11. Trong không gian OXYZ góc giữa hai mặt phẳng OXY OYZ bằng. Thì trong không gian không gian 3 chiều các em. Trục X đây, trục Y đây, trục Z đây. Thì cái này các em cũng dễ hiểu rồi.
là OSI thì nó sẽ phải vuông góc với lại là XOZ, rồi nó lại vuông góc với OIZ. Nói nôm na là ba cái mặt phẳng này là nó vuông góc đôi một với nhau. Thì mình chỉ nắm như vậy thôi, mình thấy vuông góc thì mình chọn cô D này thôi, 11D. 11D nha. Rồi câu 12. Cho số phức Z bằng 2 cộng 9Y, phần thực của số phức Z bình bằng. Thì cái bài này là chúng ta có thể bấm máy tính là ra liền, ra bấm mốt 2 rồi ta bấm ra thôi, còn không nếu ta làm tay thì như thế nào? Z bình phương sẽ bằng, nhớ làm tay cũng rất là nhanh, nhanh hơn máy tính nữa kìa. Đây Hằng đã thức rồi, A cộng B tất cả bình là bằng A bình là 2 bình cộng 2AB, 2 nhân 2 là 4, 4 9 36, 36Y cộng cho B bình là bằng 4 cộng 36Y. Chỗ này Y bình là bằng 1. Trong cái số phức nó có cái số phức người ta thường là bình lên là số 1, nhưng mà đây bình là trừ 1. Trừ 1 mà 9 là 81 nên trừ 81. Trừ 81 và cộng 4 thì phải bằng âm 77 không? Âm 77 cộng cho 36Y. Mà ở đây người ta hỏi là phần thực của số phức Z bình. Phần thực là âm 77 đây, phần ảo là 36, âm 77 là đây là 12A. Rồi ta sang câu số 13. Cho khối lập phương có cạnh bằng 2, thể tích của khối lập phương đã cho bằng. Thì câu này thì quá dễ rồi nha. Hình lập phương thì có hình lập phương là có các cạnh bằng nhau. Khi tính thể tích ta lấy cạnh nhân cạnh nhân cạnh. Như vậy 2 nhân 2 nhân 2 là 8. Còn đối với hình hộp duy nhật á, thì mình lấy là A nhân B nhân C. Đó. Còn đối với các hình khác, ví dụ như hình lăng trụ thì ta lấy x đáy nhân cao. Hình chốt thì 1/3 x đáy nhân cao. Hình nón thì cũng 1/3 x đáy nhân cao. Đó. Cái hình nào mà nó có chốt đó thì mình nhân 1/3. 3 vô rồi, câu 13 sẽ là B. Câu 14. Rồi, chốt đây các em. Cho khối chốt SABC có đáy là tam giác vuông căn tại A, AB bằng 2. Vuông căn tại A có nghĩa là AB bằng 2 mà AC cũng bằng 2 nha các em. SA vuông góc với đáy, SA bằng 3. Tham khảo hình bên. Thể tích khối chốt đã cho bằng. Thì thầy đã nói rồi, thể tích khối chốt thì bằng 1/3 x đáy nhân cho cao. Chưa? Rồi nó tròn mất rồi. Đây. Thể tích hình chốt là 1/3 x đáy nhân cao. Mà x đáy của mình là hình tam giác vuông căn. Tam giác vuông căn này. ABC. AB là bằng 2. Như vậy vuông căn cho nên AC cũng bằng 2. Muốn tìm x đáy thì ta làm gì? Ta có thể làm bằng hai cách. Nói chung là mấy cái này nó cũng dễ hiểu nhưng mà các em không để ý là thường ta thấy lấy cạnh đáy nhân cao chia 2, nhưng mà ta cũng hiểu luôn nè. Ta cứ lấy 2 nhân 2 là ra cái diện tích hình vuông này. Rồi ta chia 2 thì nó ra hình tam giác này. Đó, như vậy x này sẽ bằng 2 nhân 4, 224 chia 2 ra là 2. Như vậy x đáy mình sẽ bằng 2. Rồi như vậy V của mình sẽ bằng 1/3 x đáy nhân cho cao. X đáy là bằng 2 rồi. H của mình là SA. SA là 3. 3 số 3 này gạch đi còn lại là 2. Vậy 14B. 14B. Sang câu 15. Cho mặt phẳng P tiếp xúc với mặt cầu XOR. Gọi D là khoảng cách từ O đến P. Khẳng định nào dưới đây đúng? Thì câu này cũng rất là dễ các em. Khi mà đập mặt cầu này mới tiếp xúc với mặt phẳng B này thì tiếp xúc đây. Thì chính cái đoạn này là R luôn như đoạn gì nữa đúng không? Như vậy khoảng cách từ O cho đến B. Khoảng cách từ O cho đến B là bằng R. Nếu mà cái điểm nằm ngoài thì lớn hơn R. Nếu nằm ở trong thì nhỏ hơn R. Đây nằm ngay cái mặt cầu đây thì nó bằng R. D bằng R là 15D, 15C. Rồi số phức. Phần não của số phức
x trừ 3y là phần thực là 2, phần ảo là trừ 3. Trừ 3 là a, 16a. Câu 17. Cho hình nón có đường kính đáy là 2r, có độ dài đường sinh L. Diện tích xung quanh của hình nón đã cho bằng. Nhớ là diện tích xung quanh nè các em. Diện tích xung quanh là pi RL các em. Đường kính là 2r, tức là bán kính là r nè. Pi RL là đặt câu C, 17C. Sang câu 18. Trong không gian UX YZ cho đường thẳng D x trừ 1 trên 2 bằng y trừ 2 trên âm 1 bằng z cộng 3 trên âm 2. Điểm nào dưới đây thuộc D? Như vậy cái điểm thuộc D thì mình cứ cho cái tử này bằng 0 là bằng x bằng 1 nè, y bằng 2 nè, z bằng trừ 3 nè. 1 2 trừ 3. 1 2 trừ 3 đây. 18B. Sang câu 19. Cho hàm số y bằng a x mũ 4 cộng e b x bình cộng c có đồ thị là đường cong trong hình bên. Hình bên đây các em. Điểm cực tiểu của đồ thị hàm số đã cho có tọa độ là, nhớ là tọa độ là tức là x y, còn điểm cực đại là x, giá trị cực đại là y. Nhiều khi mấy cái từ khóa đó mà mình không nắm được là mình làm vẫn sai như thường. Tọa độ tức là x y. Điểm cực tiểu đâu? Điểm này lên xuống là cực đại nè, xuống lên là cực tiểu nè, lên xuống là cực đại nè, cực tiểu đây có nghĩa là x bằng 0, y bằng 1. Có nghĩa tọa độ đó là 01. 01 là 19B. Rồi sang câu 20. Tìm cận ngang của đồ thị hàm số y bằng 2x cộng 1 trên 3x trừ 1 là đường thẳng có phương trình. Thì cái này các em chắc cũng biết nhiều rồi, cho nên thôi thầy nói. Nếu mà tìm cận đứng thì cái cho mẫu bằng 0 thì x sẽ bằng 1/3 là tìm cận đứng. Còn tìm cận ngang thì mình lấy hai cái hệ số này mình chia nhau nè. Vậy tìm cận ngang là y bằng 2/3. 2/3 là câu D. Vậy 20D. Rồi 20D rồi, bây giờ qua câu 21. Tập nghiệm của bất phương trình logarit x trừ 2 lớn hơn 0 là. Nhớ cái phương trình logarit các em. Phương trình logarit là mình phải có điều kiện nữa các em. Câu 21 này mình phải có điều kiện là tại vì nó logarit nè. Đây số 1. Cơ số đây là cơ số 10 em, logarit mà không có ghi cơ số là cơ số 10 á. Thì nó đồng biến đi lên đây rồi. Mình thấy x đi từ trừ 0 đến cộng vô cùng nè. Giá trị của nó là đi từ trừ vô cùng đến cộng vô cùng. Có nghĩa là tập R. Điều kiện của mình là x trừ 2 lớn hơn 0, có nghĩa là x lớn 2. Và logarit x trừ 2 này lớn hơn 0. Lớn hơn 0 có nghĩa là logarit của 1. Bất cứ logarit cơ số nào mà của 1 là cũng bằng 0. Mà đây là 10 nó lớn hơn 1 cho nên mình mà có cái đồng biến. Tương tự mình chuyển qua thì x sẽ lớn hơn 3. X lớn hơn 3 có nghĩa là đi từ 3 đến cộng vô cùng. Là câu C đó em. Như vậy 21C. 21C nha. Rồi qua câu 22. Cho tập hợp A có 15 phần tử. 15 phần tử. Số tập con gồm 2 phần tử của A bằng. Như vậy đây mình có 15 phần tử nhưng mình bóc ra 2 phần tử. Thì đây là tổ hợp nha em, chứ không phải là chỉnh hợp đâu. Tổ hợp là chữ C này, chữ 2 bằng 15 nè. Cái này mình bấm máy tính cũng ra thôi, nhưng mà nếu mà để hiểu luôn kiến thức thì mình nên làm công thức luôn. Là mình bằng 15 dây thừa trên 15 trừ 2 dây thừa và nhân 2 dây thừa. Đây là 13 dây thừa này. 2 dây thừa, 15 dây thừa. 15 dây thừa mà 13 chia 13 dây thừa sẽ bằng 15 nhân 14. Bởi vì đây 15 nhân 14 nhân 13 nhân 12 nhân cho số 1
Từ 13 cho đến 1 là 13 dư thừa. Nhưng mà chỗ trên đây là còn lại là 15 nhân 14 là nó sẽ bỏ đây. Còn đây 2 dư thừa là bằng 2 nhân 1 là 2. Như vậy là 14 chia 2 được 7. 7 nhân vô đây nhân 15 là 7 5 35, 7 1 là 7 là 105. 105 mình chọn cô đi. Mình tính nhẩm bằng tay cũng được nữa em. Là 22D. Chứ thực ra là máy tính đó, nó chỉ dùng cho những cái bài toán mà khó, số liệu nó dài nó lớn thì mình nên bấm. Còn mấy cái số liệu nhỏ này á là mình nên tính nhẩm nó rất là hay em. Khi đó cái đầu óc mình nó có tư duy được. Chứ còn mình phụ thuộc vào công nghệ quá thì sau này là mình khi ra đời là bắt thình lình người ta biểu tính cái số liệu nào đó là mình tính không được. Rồi qua câu 23. Câu 23 là cho nguyên hàm của 1 trên x dx bằng fx cộng c, khẳng định nào dưới đây đúng? Thì nguyên hàm của fx 1 trên x này thì bằng cái gì đó mà đạo hàm ra 1 trên x. Thì chỉ cái log x thôi các em. Log x đạo hàm ra 1 trên x thì log x. Nhưng mà đây người ta không hỏi ở dưới đáp án, người ta không phải hỏi fx. Mà tao hỏi lại là f phải x. Như vậy mình thấy này, đây là đây fx của mình là bằng log x đó nè. Rồi bây giờ người ta là biểu tìm f phải x nữa. F phải x thì mình là log x mình đạo hàm tiếp. Mà log x đạo hàm tiếp thì ra là 1 trên x lại. 1 trên x lại thì như vậy mình chọn câu C. Cái bài này người ta cài mình đó nha, chứ không thì dễ sai lắm á. Mình mà lập chụp là ra cái đáp án B này rồi đó. Như vậy là 23 C. Câu 24. Tích phân đi từ 0 cho đến của fx dx bằng 4 thì tích phân đi từ 0 của 1/2 fx trừ 2 dx bằng bao nhiêu? Thì cái câu này mình làm chút thôi. 0 đến 2 của 1/2 fx trừ 2 dx thì bằng nguyên hàm từ 0 đến 2 của 1/2 fx dx. 1/2 nên mình đưa ra ngoài đó là 1/2 fx dx trừ cho nguyên hàm 0 đến 2 của dx. Mà đây người ta cho bằng 4 rồi nên bằng 1/2 nhân cho 4. Nguyên hàm của dx là bằng x. Bởi vì x đây là số 1 nè, 1 dx nè, x đạo hàm ra số 1 nên đây là số 1, tức là đây là x. 4 chia 2 được 2. Đây số 2 các em, số 2 chứ không phải số 1 nha, 2 mà. Như vậy mình thế số 2 vô đây là 2 nhân 2 là 4. 0 vô đây là 0. Như vậy 2 trừ 4 thôi. Đó, trừ 2, 2 trừ 4 là bằng trừ 2. Như vậy mấy cái bài này thì mình đâu cần bấm máy tính đâu. Là câu D. Đúng không? Câu D. Câu D mà trừ 2 nè. Như vậy 24. 24D. Đây là 24 này. Rồi tôi qua câu 25. Cho hàm số fx bằng cos x cộng cho x. Khẳng định nào dưới đây đúng? Cái này mình tính trên này cũng được em. Cái này. Nguyên hàm là bằng cái gì đó mà đạo hàm nó ra lại fx là được. Mình thấy này, sin x mà đạo hàm ra cos x thì trừ sin x, đạo hàm này ra trừ cos x, ở đây không đúng rồi. Như vậy mình quay qua đây là mình quay qua A và C đều sai hết. Bây giờ qua câu B nè. Sin x đạo hàm ra cos x là đúng. X bình phương đạo hàm ra 2x. Như vậy câu này sai rồi. Như vậy câu D này mới đúng. Sin x đạo hàm ra cos x. X bình đạo hàm ra 2x trên 2 là ra x. C đạo hàm bằng 0. Như vậy câu 25 của mình là 25 D. Như vậy các em thân mến, phần đầu của đề thi thầy làm đến đây và thầy sẽ làm tiếp ở phần sau. Các em nhớ theo dõi nhé. Xin chào tạm biệt các em. Chúc các em sức khỏe và ôn thi thật là hiệu quả nhé. Bye bye.